Phương Trinh Jolie chăm khoe bụng phẳng khi mang thai lần 3. Mang bầu lần 3 hơn 2 tháng, Phương Trinh Jolie vẫn chăm diện cốc cốc tôm bụng săn chắc. Hôm 23 tháng 6, Phương Trinh Jolie công bố có thai lần 3. Mang bầu hơn 2 tháng, nữ ca sĩ vẫn mặc đầm bó sát tôm thân hình mảnh mai. Thời gian qua, mẹ hai con ưa chuộng cốc cốc khoe body không dấu hiệu bầu bí. Khi đi ăn cùng cả nhà, bà bầu diện áo siêu ngắn tôm bụng nổi múi cơ. Cốc cốc khoe eo được người đẹp sinh năm 1988 chọn mặc khi đi ăn cùng ông xã. Mẹ bầu thoải mái chân diện kiểu đồ dệt kim kén dáng. Khi chụp hình cùng bạn bè, cô khoe bụng phẳng. Hồi đầu tháng 6, Phương Trinh Jolie khoe đường cong với áo tắm cắt xẻ trong chuyến nghỉ dưỡng cùng gia đình. Bra tốt nhỏ xíu làm nổi bật thân hình không mở thừa của người đẹp. Dự show của nhà thiết kế Đỗ Long hồi cuối tháng 5, Phương Trinh Jolie tôm bụng phẳng cùng chiếc váy hở hết cỡ. Lúc này người đẹp mới mang bầu hơn 1 tháng, thân hình gọn gàng, chinh phục trang phục hở bạo. Các bạn hãy đăng ký kênh để cập nhật thông tin miễn phí mới nhất.